Nguyện cầu đến 50 năm về sau được gắn bó không xa rời nhau. Dù mái tóc khi ấy bạc phơ thì mình vẫn nói những câu thương nhớ. Tay đan vào bàn tay của nhau trong yên lặng nếp khẽ mới đâu. Khoảnh khắc đó có lẽ chính là đã trải qua. Trọn đời có nhau.